mẹ đâu con? 爬过去吓吓他。妈有一次哦，妈妈就帮他换衣服，换好衣服的时候，把他下面的衣服啊抽出来的时候，你知道弟弟怎么了吗？翻过来了。就拉一下弟弟就翻出个力，哇，翻过来了。妈妈呢？你手有的，给我离开，赶快吃晚饭。嘿，我一进con ơi, mẹ đâu con? Ủa? À. Con ơi mẹ đâu con? Ý, mẹ đâu? Nó khá là dễ này ha mà. Con ơi mẹ đâu con? Con ơi. Hai ba bà chưa? Con ơi mẹ đâu con? Á? À. À. Giỡn quá ta. 手会累啊，弯弯的，弯弯的，弯弯的。ai mà giỏi dữ vậy ta? 轻轻的。